Bộ bài này có bao nhiêu lá rồi các chị? 54 lá. Bộ bài này đúng là có 52 lá, tại vì 2 lá kia Thái giấu mất tiêu rồi. Khi mà chúng ta khui một cái bộ bài ra thì trong đó chúng ta sẽ có 54 lá tổng cộng. Và trong 54 lá thì dĩ nhiên là có 2 cái lá là joker, là cái lá hình chú hề. Các anh chị thấy đó, cái lá hình chú hề. Và khi mà chơi bài đó thì đầu tiên là chúng ta phải lấy cái lá chú hề đó chúng ta bỏ sang một bên. Có ai mà đem cái lá chú hề vào chơi không? Có ai chơi bài cào đem lá chú hề vô? Không sao. Có ai chơi bài cào đem lá chú hề vô không? Không biết tin nào luôn. Rồi có ai chơi yến lên mà đem lá chú hề vào không? Không, người ta sẽ ném 2 lá chú hề. Đầu tiên khui cái bộ bài, cái chuyện đầu tiên là mình ném 2 cái kia ra, xong mình mới xài. Mình không có chuyên nghiệp cho đánh bài, cho nên thường tới là mình bị mấy anh em tay dụ ăn hết tiền. Rồi, như vậy cái bài học á, ở đây là muốn cho các anh chị thấy một số cái bài học từ bộ bài. Cái bài học đầu tiên, nếu như chúng ta muốn chuyên tâm vào trong một cái vấn đề nào đó thì chúng ta phải bỏ những trò hề qua một bên. Nếu mà chúng ta muốn tập trung vào trong cái vấn đề của mình, ví dụ chúng ta đang nói ở đây đó là cái việc tuyển dụng, thì chúng ta chỉ có tập trung vào việc tuyển dụng, chỉ có tập trung vào việc chính mình. Chúng ta không để cho tất cả những thứ khác nó sao đãng mình, không để những thứ khác ảnh hưởng đến mình, mà mình chỉ tập trung cho đến khi nào làm xong cái đó thì thôi. Các chị hình dung được không ạ? Đấy, cho nên không để những thứ khác sao đãng mình. Ví dụ các chị quyết định là tiến hành 5 ngày gặp gỡ 3 người, cái chuyện này dễ mà, nghĩ trong đầu dễ, có làm được. Nhưng mà ngày hôm nay sẽ có những cái chuyện nó chi phối đến chúng ta, ví dụ như sinh nhật bạn, hoặc là bạn gái bắt phải chở đi chơi, hoặc là phải làm chuyện này phải làm chuyện kia. Khi chúng ta vừa mở mắt ra là chúng ta đã phải đối mặt với rất nhiều việc nó chi phối đến cuộc sống chúng ta. Cái gì đó công nhận về chuyện này không? Công nhận. Đó, rất nhiều lần chúng ta gặp chuyện này, dự định chúng ta sẽ làm đó, nhưng mà sáng mở mắt ra cái là tự nhiên mọi việc nó dồn tới, con bắt đầu khóc la lên rồi mình làm việc hết, và thế là chúng ta không tập trung được vào kế hoạch của mình. Và ở đây thì mình muốn nói cho bạn đó là khi chúng ta muốn làm được một cái chuyện gì đó mà nó nên chuyện, nó gọi là ra cơm ra cháo, thì chúng ta phải tập trung toàn bộ cái suy nghĩ của mình vào trong cái việc đó, và không để cho tất cả những việc khác ảnh hưởng tới. Các anh chị hình dung nha. Ví dụ bạn bè rủ đi chơi, để sao đi, sau 60 ngày liên hệ lại tao. Bạn gái nói anh mà không đi chơi với tôi sẽ bỏ anh. Ok, bỏ đi, 60 ngày gặp lại. Ok, dĩ nhiên là nó không đến mức độ như vậy đâu, mình chỉ muốn làm vui cho tất cả anh chị thôi. Nhưng mà nó sẽ có như thế này, khi các anh chị đi gặp vài người, bắt đầu sẽ có nhiều cái ý kiến tác động vào các anh chị nói rằng sao bữa giờ mình gặp 3 người rồi, mình gặp 6 người mà chưa có ai gia nhập. Xong bữa anh Quy nó tỷ lệ là 3 tuyển 1, rồi xong tôi gặp 6 người chưa có ai gia nhập hết. Thì các anh chị hãy thử tuyển 30 người thôi. Các anh chị thử gặp 30 người xem. Gặp đủ 30 người thì các anh chị sẽ thấy rõ ràng cái xác suất là các anh chị ít nhất có 3 người gia nhập. Cái tỷ lệ 3/1 đó các anh chị, tỷ lệ 3/1 đó các anh chị phải làm trên 30 người các anh chị mới thấy được. Chứ nếu mà chỉ làm 3 người 6 người thì không thấy. Đó mới làm như vậy. 6 người là không thấy. Các anh chị hình dung được không? Thành ra nhiều khi mình gặp 3 người, gặp 6 người bắt đầu mình hoài nghi vào kế hoạch của mình hoài nghi vào bản thân của mình. Có phải đó là những cái thứ mà nó tác động, nó chi phối đến mình không? Ok, và đó giống như những trò hề. Khi chúng ta muốn chơi bài, chỉ có tập trung vào chơi bài và không để những con hề xen ngang vào trong cái cuộc chơi bài đó. Nguyên tắc thứ hai, các anh chị cần lưu ý. Bây giờ trong bộ bài này, để mình kiếm mấy lá bài mà mình rất là thích. Rồi, trong bất kỳ một bộ bài nào chúng ta sẽ thấy là họ cũng sẽ có 4 quân ách, đúng không? Và quân ách bích lúc nào cũng là đẹp nhất, đây nó là quân lớn nhất. Ở Việt Nam thì ngược lại. Rồi, như vậy thì các anh chị thấy đó, bây giờ tưởng tượng nha, trong một cái cuộc chơi bài như vậy, cái người nào mà nắm được quân ách trong tay thì cái người đó sẽ có tỷ lệ thắng rất là lớn. Các anh chị làm được ha? Rồi, bây giờ nếu mà chúng ta bắt đầu chơi bài thì rõ ràng chúng ta sẽ chia ra 4 tụ, mỗi tụ 13 lá, đúng chưa? Và nếu như bây giờ rồi, nếu như các anh chị đang cầm trên tay là 8 lá bài giống như thế này, trên 8 lá bài này có lá ách không? Không hề có lá ách. Lá thứ 9 các anh chị sẽ được chia và đặt trên bàn. Lúc này các anh chị phải đối diện với 2 vấn đề. Một, úp bài xuống, 7 đây, chơi em mới, tôi không chơi nữa, 8 lá rồi, không có ách, không chơi nữa, chị em mới tỷ lệ xác suất cao hơn. Hai, dĩ nhiên khi các chị nghĩ là các chị phải chấp nhận thua em đó rồi nha.
Không có chuyện mà nghĩ là không có chung tiền đâu. Rồi. 2 là các anh chị sẽ bóc lá này. Bây giờ các anh chị chọn đi, bỏ bài hay là bóc lá này. Tại vì các anh chị không muốn chung tiền đúng không? Đúng không? 13 đó. Ok, rồi. Có ai hy vọng rằng lá này sẽ là lá đâu? Có ai hy vọng không? Có. Tỷ lệ thấp lắm đó nha. Và nó không phải là lá. Đây là lá thứ 9. Thấy chưa? Tỷ lệ thấp lắm. Bây giờ lá thứ 10 rồi nè. Lá thứ 10 này bây giờ có quyết định bóc hay không? Tiếp. Không phải là lá. Bây giờ lá thứ 11 là có tiếp không? Vẫn không phải là lá. Lá thứ 12 không tiếp không? Vẫn không phải lá. Xác suất rất nhỏ. Bây giờ mấy chị suy nghĩ đây, đừng có phí thời gian nữa. Nếu mà các chị phí thời gian bóc thêm bài chơi thêm dán bài, nó sẽ mất thời gian lắm. Thôi bây giờ thua đi, chấp nhận chung 10.000 rồi quay dán mới. Đồng ý không? Đồng ý không? Chấp nhận thua chung 10.000 quay dán mới. Ok. Vậy chúng ta hãy chờ xem nó là gì. Là gì? Lá 7 rồi. Rất là đau lòng. Cả 13 lá trên tay của mình bây giờ không hề có một lá ánh nào hết. Như vậy thì tỷ lệ thắng chúng ta rất là thấp. Rõ ràng ha. Thì bây giờ các anh chị sẽ tiếp tục chơi hay là thôi thua đi mình chơi ván mới? Chơi tiếp. Thua chung tiền chơi ván mới đi. Quyết định sao? Tại sao mấy chị là quyết định là chơi tiếp? Tại sao? Tại vì mình vẫn còn ở trong đây cái sảnh mà 4, 5, 6, 7, 8 nè. Rồi 7, 8, 9, 10 là 3 không kìa. Còn đôi già mà. Tóm gọn lại, chúng ta không có quân ách trong tay, nhưng mà chúng ta vẫn tin tưởng vào những cái cách sắp tài của chúng ta. Và chúng ta vẫn tin tưởng vào những quân tay, những quân lớn nhất mà chúng ta đang còn cầm. Có đúng không ạ? Chúng ta vẫn tin tưởng rằng khi 4 quân ách ra rồi thì 4 quân già sẽ là lớn nhất. Rồi, ok. Như vậy thì bài học thứ 2 của bộ bài tôi muốn cho các anh chị và các bạn thấy như thế này. Đó chính là bài học về niềm tin. Nếu như mà các chị và các bạn chúng ta mất đi một cái niềm tin trong một cái giai đoạn nào đó, khi mà chúng ta đang cầm lá thứ 9 ở đây, nếu chúng ta không tin nó là áp thì chúng ta sẽ không bóc lên nữa. Đúng không ạ? Tương tự như vậy tới lá thứ 10, 11, nếu chúng ta không tin là áp thì chúng ta sẽ không bóc. Và nếu như chúng ta không tin chúng ta thắng thì chúng ta sẽ không chơi nữa. Các anh chị hình dung được mà. Rồi, vậy thì cái cụ thể ở đây đó là cái niềm tin gì? Cái niềm tin gì? Cái niềm tin vào sự chiến thắng. Các anh chị phải tin tưởng vào sự chiến thắng. Khi các anh chị bước vào một cái game, các anh chị phải tin tưởng vào sự chiến thắng của chính bản thân mình. Tại vì nếu các anh chị không tin tưởng vào một phút giây nào đó thì chúng ta sẽ bỏ cuộc và chúng ta ngừng chơi bài. Đúng không ạ? Cho nên đó, khi mà các anh chị đang làm cái kế hoạch 12% này, và trong quá trình các anh chị đang làm thì sẽ có rất nhiều ý kiến từ bạn bè của các anh chị, từ những người khách hàng mà các anh chị gặp gỡ, từ cái này cái kia vân vân, người ta tác động với các anh chị và bắt đầu các anh chị nghi ngờ bản thân, các anh chị nghi ngờ công ty, nghi ngờ sản phẩm, nghi ngờ cái kế hoạch mà mình đang làm. Và lúc đó thì đó chính là lúc mà chúng ta dễ bỏ cuộc đi. Cho nên mình đã nói rồi, đến lúc đó mình đừng có tập trung vào những thứ khác, mình chỉ tập trung vào kế hoạch của mình làm. Gặp hết 30 người cái hẳn. Bây giờ muốn biết là Oriflame được hay không, cứ gặp 30 người nói chuyện về cái kinh doanh cái đã, rồi sau đó quyết định là làm được hay không. Cái gì hình dung không ạ? Đấy, và khi chơi là mình phải tin là mình chiến thắng. Một cái bài học thứ 3 mà các anh chị học được trong cái vấn đề vừa rồi, trong mới vừa rồi luôn, nào thứ 3 mà các anh chị học được, nếu các anh chị úp bài có phải là các anh chị thua? Đúng chưa? Rồi, như vậy thì các anh chị thấy đó, khi mà các anh chị bóc 13 lá tức là các anh chị đã mất một khoảng thời gian nhất định. Các anh chị đã mất thời gian rồi và các anh chị không muốn mất thêm tiền nữa. Có đúng không ạ? Và bây giờ kinh doanh Oriflame cũng vậy. Khi các anh chị làm kinh doanh, nó phải có một cái gì đó, nó trở thành một cái động lực cho chính mình, một cái động lực nhất định. Tại vì nếu như bây giờ tôi nói với các anh chị hãy vào đó chơi, thua cũng được và thắng cũng được, thì các anh chị tưởng tượng cái thái độ mình quyết thắng có nhiều không? Không. Tưởng tượng ngày hôm nay Việt Nam sẽ ra chơi bóng với lại Thái Lan và huấn luyện viên nói ôi Thái Lan mạnh lắm, mấy anh cứ đá đi, thua cũng được, thắng cũng được, thì dĩ nhiên các cầu sẽ đá như thế nào? Thua cũng được, thắng cũng được. Họ sẽ không hề có một cái gọi là cái động lực đủ mạnh để họ làm.
Nhưng mà nếu như mà chúng ta nói là bạn phải thắng bởi vì đó là danh dự quốc gia, bởi vì đó là cái gì đó, thì rõ ràng các cầu thủ ra sân sẽ với một cái tâm trạng khác. Và tương tự như vậy, khi chúng ta đã vào cuộc chơi này, chúng ta bắt đầu không lập kế hoạch thì thôi, mà nếu chúng ta đã lập cái kế hoạch ra rồi, chúng ta đã bắt đầu vào game rồi, thì các anh chị sẽ thấy là chúng ta sẽ tốn thời gian để đi gặp nhiều người, đúng không? Rồi chúng ta cũng phải tốn tiền cà phê chúng ta gặp gỡ họ, đúng không? Rồi chúng ta đầu tư 20 cái catalog, đúng không? Như vậy thì cái kinh doanh này có đòi hỏi chúng ta đầu tư không? Có. Nhưng dĩ nhiên những khoản đầu tư đó rất nhỏ, những khoản rất nhỏ so với những cái khác. Tại vì thực ra ngoài 20 cái catalog đó, còn lại là các anh chị đầu tư vào cái việc là giao tiếp với bạn bè, hoặc là các anh chị đầu tư vào việc tác phong ăn mặc của mình. Đấy. Và mình nghĩ rằng á, các anh chị nên có những cái khoản đầu tư đó. Tại vì những khoản đầu tư nó sẽ cho các anh chị cảm giác nếu như các anh chị bỏ cuộc giữa chừng thì những gì mà các anh chị đã bỏ ra sẽ mất trắng hoàn toàn. Thì khi đó các anh chị sẽ thấy là mình sẽ có đủ cái động lực mạnh hơn để mình làm, đủ cái động lực mạnh hơn để mình làm. Đấy. Cho nên á, ở đây cái tâm lý sợ mất á, nó luôn luôn là một cái tâm lý rất nguy hiểm. Tại vì tâm lý sợ mất thường nó khiến cho chúng ta không đủ dũng cảm để đón nhận những cơ hội. Cái tâm lý sợ mất thường đó là nó sẽ làm cho chúng ta từ bỏ rất nhiều thứ. Nhưng mà đây là lần mà chúng ta sẽ sử dụng cái tâm lý sợ mất để tạo ra động lực của chính mình. Đây chính là cách mà các anh chị có thể sử dụng cái tâm lý sợ mất để tạo cái động lực của chính mình. Thành ra khi các anh chị đầu tư thì các anh chị đầu tư 20 catalog mà các anh chị sẽ làm cho nó ra ngô ra khoai đàng hoàng. Tại vì nếu như mình đã làm một cái gì đó, mình bỏ cái thời gian vô làm OnlyFans này, thì trong vòng 60 ngày đó mình phải ra ngô ra khoai, phải đạt được cái gì đó. Còn nếu không đạt được thì không thể nào chấp nhận được. Các anh chị hình dung ý mình nói ha. Thành ra nhiều người đến với OnlyFans theo cái tâm trạng là họ chỉ thử thôi. Cái bạn này 200 cô chỉ thử làm thôi. Nếu mà chúng ta thử làm thì kết quả nó cũng như là coi thử thôi. Đó, chúng ta thử làm các bạn 12%, sau đó thì chúng ta không đạt được, chúng ta chỉ đạt được có 6% thôi, thì đó chỉ là kết quả thử mà cho tất cả các anh chị thôi. Và nếu các anh chị quyết tâm thật sự thì chắc chắn là các anh chị sẽ đạt được. Tôi chưa giờ thấy người nào quyết tâm thật sự mà không đạt được 12%. Quyết tâm thật sự chắc chắn sẽ đạt được. Và bây giờ bài học tiếp theo chúng ta sẽ học những nguyên tắc tiếp theo. Nãy ta điểm nguyên tắc thứ mấy rồi? Thứ hai là cái niềm tin của chiến thắng. Thứ ba là sử dụng tâm lý sợ mất. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Bây giờ có một cách khác này, chúng ta cứ hiểu đây là 52 lá bài, trong đây có 4 lá ánh không? Có. Bây giờ làm thế nào tôi tìm 4 lá ánh đây? Bây giờ chúng ta sẽ lật từng lá lên. Cái này phải lá không? Cái này đúng. Ô lá mừng quá, chúng ta được lá rồi. Này đúng. Rồi mừng vậy. Vậy là 4 lá nãy chưa xào, nằm trong đây. Xào lại. Rồi ok. Rồi bây giờ tưởng tượng nha, không có cách nào mà chúng ta biết được lá đó là lá ách nếu như chúng ta không xem nó. Giờ tưởng tượng nguyên một tờ bài đã nằm trên bàn, chúng ta phải làm sao? Dĩ nhiên chúng ta sẽ lật từng lá một lên, và cho đến khi nào chúng ta thấy được lá ách thì thôi. Cái gì đồng ý mà. Nếu như mà chúng ta dự đoán thôi cái lá này đó chắc nó không phải là lá ách đâu, tôi nghi lắm, để qua bên đi. Cái lá này hả, nhìn nó mất méo quá chứ không phải ách đâu, để qua bên. Và nếu như mà chúng ta cứ đoán những cái lá bài này không phải ách, chúng ta để qua bên, hoặc là chúng ta cầm nguyên một cụm luôn, này không phải ách đâu, để qua bên, rồi chúng ta bóc tiếp. Ủa phải ách là kỳ vậy? Có khi nào lá ách nó sẽ nằm trong đây không? Được. Như vậy thì ở đây tôi muốn nói với anh chị và các bạn về cái chuyện này. Khi chúng ta tìm kiếm một cái người kinh doanh cùng với mình, đó là chúng ta sẽ nói với tất cả mọi người. Khi chúng ta nói với một người cái thông tin về OnlyFans, có nghĩa là chúng ta bật một lá bài lên. Và nếu như người đó không thích thì có nghĩa là người đó không phải là buôn ách, thì chúng ta sẽ để qua một bên và chúng ta sẽ bật cho đến khi chúng ta gặp được lá. Rõ ràng trong 52 lá chỉ có bao nhiêu lá? 100 người quen của các bạn và các anh chị, chúng ta chỉ tìm được khoảng đâu đó 10 người hay là 20 người ta làm kinh doanh. Còn lại hầu hết là chỉ có sử dụng hoặc là phụ mình vậy thôi, hoặc là không quan tâm luôn. 100 người quen mà mình làm cho sách chỉ phải nhiêu đó. Rồi, nhưng mà điều quan trọng là các chị phải tin tưởng là trong 100 người quen của mình chắc chắn sẽ có những người rất tiềm năng, chắc chắn sẽ có những quả. Giống như trong bộ bài này, các chị có chắc là trong đây có 4 quả không? Chắc chứ lại phải bỏ trong mà. Rồi, thì các anh chị thấy đó, cái nguyên tắc thứ tư mà tôi muốn nói các anh chị đó là chúng ta lật từng lá và chúng ta không bỏ sót bất kỳ một lá nào. Chúng ta có thể làm nhiều cách. Thứ nhất, gặp gỡ một. Thứ hai, gặp gỡ 2 người một lúc. Thứ ba, gặp gỡ 3 người một lúc. Thứ tư, tổ chức cái hội thảo gặp nguyên nhóm người một lúc. Nhưng mà cỡ nào chúng ta cũng phải lật lá bài đó lên. Này chúng ta xem.
Có rất nhiều người thế này, chúng ta ngồi chúng ta suy đoán, ồ cái người đó nhiều tiền lắm, chắc người đó không cần Oriflame rồi. Tại vì chúng ta chỉ thấy Oriflame kiếm tiền thôi, còn ngoài ra chúng ta không thấy những thứ khác. Đến Oriflame còn có bạn bè, còn có sự vui vẻ, còn có những thứ khác lắm. Thành ra người đó có thể có nhiều tiền, nhưng mà họ đến Oriflame bởi vì họ muốn có nhiều bạn bè, bởi vì họ muốn được đi du lịch. Nhưng tại sao chúng ta không nói cho họ nghe, mà chúng ta chỉ ngồi đó đoán họ tại họ có nhiều tiền chắc không làm đâu, hoặc là cái người đó làm biến lắm chắc không làm đâu, hoặc là cái người đó tối ngày đi nhậu đi ăn chơi thôi không có làm đâu. Như vậy nếu mà chúng ta chỉ có ngồi chúng ta suy đoán như vậy có chính xác không? Không. Cách tốt nhất đó là lật lên và chúng ta nói cho họ nghe. Có nhiều người cách đây 2-3 năm trước họ đúng là làm biến lắm, hay là họ chỉ có lo nhậu nhẹt hay là chơi bời thôi. Họ nếu mà nói chuyện chơi bời là họ là số 1. Cho nên bây giờ nghĩ lại thôi chắc tôi không mời cái anh chàng ở đâu, tại vì bây giờ mời ảnh cái anh không làm đâu, ảnh là chỉ có chơi thôi. Nhưng mà các chị có thể sai lầm là bởi vì trong 2 năm 3 năm có thể người ta xảy ra một cái biến cố rồi đó và người ta đã thay đổi rồi. Và bây giờ người ta rất là quan tâm về việc làm ăn, người ta rất là quan tâm về cái vấn đề làm sao thay đổi cuộc sống. Các anh chị có tin là có nhiều người ta thay đổi như vậy không? Cho nên có thể trong danh sách các anh chị đọc ra có những người các anh chị quen biết lâu rồi các anh chị không gặp. Lâu ở đây là khoảng 1 tuần đó nha. Khoảng tuần trước các anh chị không gặp. Các anh chị có tin không? Trong 1 tuần đó có thể người ta đã xảy ra cái chuyện này chuyện kia. Cho nên là lúc đó người ta thay đổi. Các anh chị đừng nghĩ là người ta như vậy. Thành ra khi mà một lá bài nằm ở đây, chúng ta chỉ hiểu đơn giản đây là một lá bài ốc và tôi cần mở, đừng suy xét. Đừng suy xét là cái góc của nó hơi đẹp, hay là cái chỗ này bữa mình nhớ đánh giống mà sống có giờ không đúng đó. Nếu mà chúng ta suy xét theo những khía cạnh đó thì không nên, tốt nhất cứ lật lên đi. Rồi ok, vậy thì chúng ta lật từng lá đúng không ạ? Rồi cái yếu tố thứ thứ tư hả? Bây giờ tới yếu tố thứ 5. Yếu tố thứ 5 các chị lưu ý. Yếu tố thứ 5 rất đơn giản thôi. Có thể giống như hồi nãy chúng ta may mắn chúng ta bóc được quân áp ở trên trù, đúng không ạ? Nhưng mà có thể là quân áp nó sẽ nằm ở giữa bộ bài, cũng có thể 4 quân áp nằm ở phía dưới này luôn. Cái gì đó thấy không ạ? Thành thử ra nó mang tính chất là hên xui, nhưng mà chắc chắn cái này nó sẽ có. Cho nên đó, anh chị lưu ý là đừng có nản khi mà chúng ta không tìm được quân áp ngay những lần đầu tiên. Đó, cái điều này đó là các anh chị đừng nản khi mà các anh chị không tìm được cái người tiềm năng trong những cái lần gặp đầu tiên. 5 lần gặp đầu tiên, 10 lần gặp đầu tiên các chị không tìm được cái người tiềm năng, đừng nản, các anh chị vẫn hãy tiếp tục đi. Và các anh chị chỉ hiểu một điều đơn giản thôi, người tiềm năng sẽ là người nằm ở người thứ mấy? Người thứ mấy? Có thể sẽ là người 30, hoặc có thể sẽ là người xa hơn nữa, nhưng mà chắc chắn sẽ tìm tới. Cho nên mỗi lần mà có một ai đó từ chối chúng ta say no thì chúng ta chỉ hiểu một chuyện đơn giản thôi, lá bài kia tôi vẫn chưa lật tới, nó còn nằm ở dưới. Và cứ mỗi lần chúng ta bỏ đi một quân bài có phải là cái sắp bài này nó ít lại dần không? Mỗi lần nó ít lại có phải là xác suất đụng quân áp nó sẽ cao hơn không? Đó chính là vấn đề. Rồi, nguyên tắc cuối cùng của bộ bài này, trong bộ bài có một quân cực kỳ lớn mà tôi rất sợ cái đầu quân này. Tôi rất ghét quân này bởi vì tôi thường xuyên bị nhốt quân này. Ai chơi bài của tôi cũng camera nhốt quân này của tôi, không bao giờ cho quân bài của tôi được ra ngoài. Ok, quân 3 là một cái quân mà trong bộ bài nó có cái thứ tự của nó. Quân ấp là những cái quân mà các bạn chỉ cần nói một người ta hiểu 10 và người ta làm kinh doanh. Quân Tây á là những cái quân mà các anh chị cần phải cùng người ta làm, nắm tay làm cùng người ta thì người ta sẽ làm, còn không nắm tay làm cùng người ta sẽ không làm. Còn những cái quân mà ví dụ như quân 3 đó, có nghĩa là những cái người này họ thậm chí không quan tâm, họ không này nọ vân, họ tham gia chơi cho vui. Họ chỉ vô mua hàng rồi đi ra, hoặc vô bán lẻ vậy thôi, hoặc là nói quá đi thi giải nhập với bạn vậy cho vui vậy thôi. Tức là cái người này họ chỉ đến cho vui vậy thôi. Thì cái quân 3 không hề có một cái thái độ làm việc nào cả. Rồi, thế thì khi mà chúng ta thấy cái người tuyến dưới của mình ha, chúng ta tuyển được cái người tuyến dưới của mình, ví dụ như cái người đó là bạn thân của mình. Sau đó thì các bạn thân của mình 2 ngày, 3 ngày sau, một tuần sau đó nói bây giờ tôi nghĩ là tôi không kinh doanh với anh nữa, giờ vợ tôi nói là làm này mệt quá cho nên là bắt tôi phải nghỉ, chào anh tôi đi về. Khi mà các chị, cái người bạn thân của mình rời khỏi cái doanh nghiệp như vậy, các chị có cảm thấy buồn không? Buồn không? Buồn. Hoặc là Quy à, tôi mua cái sữa rửa mặt về, vợ tôi nói sữa rửa hoài nó không sạch, bây giờ vợ tôi nói là cái gì? Và thế là chúng ta thấy đó rất là nhiều cái chuyện, ví dụ như là nhiều khi cổ xài không đúng này nọ, cái cổ đem ra cũng nói anh bạn của mình, và thế là anh bạn của mình mới nói thôi bye bye. Rất nhiều lý do để người ta bye bye của mình. Thôi những quân 3 đúng không nào? Thì các bạn có buồn vì cái quân 3 này không? Có buồn gì không?
Không. Tại sao vậy? Có ra để mình tìm những nguồn khác. Lát ra tìm những nguồn khác. Nhưng mà trước khi tìm nguồn khác, thông báo các bạn nè, đây là buôn ba và đằng sau lưng buôn ba sẽ là một bộ 52 lá bài khác. Các anh chị hình dung được không ạ? Mỗi một người sẽ có những cái danh sách mối quan hệ khác nhau, và đằng sau lưng một cái người dù không tiềm năng thì vẫn là những người rất tiềm năng, vẫn là những người rất tiềm năng. Mình lấy một cái ví dụ đơn giản thôi. Lúc mà mình đọc sách đó, thì trong cái tác giả trong cuốn sách đó, có đề cập tới một cái vấn đề, đó là cái tác giả đó tuyển một cái anh chàng trẻ, thì cái anh chàng trẻ này không có làm nhiều, nhưng mà cái anh chàng trẻ này đó thì lại thích học nhiều, cho nên là anh chàng trẻ này đọc các cái tài liệu mà về công ty, về cách kinh doanh rất là nhiều, rồi anh ta đem cả những cái tài liệu đó về nhà anh ta đọc. Thì trong lúc anh ta đọc như vậy, vô tình cái người cậu á mới thấy cái tài liệu đó, mới hỏi cái gì đây, nó cái tài liệu kinh doanh còn mới biết. Cái bắt đầu người cậu mới cầm lên và người cậu xem cái kinh doanh, người cậu cảm thấy rất là hào hứng, và người cậu đó bắt đầu gặp gỡ cái người bảo trợ cái anh chàng kia, và sau đó thì cái người cậu này gia nhập cuộc kinh doanh. Như vậy có phải là sau một cái quân 3 thì sẽ là một cái quân khác không? Phải không? Rồi, đó là cái chuyện tôi đọc trên sách. Còn cái chuyện thực tế nhất bên này, cái chuyện thực tế nhất đó là mới cái đợt công tác vừa rồi ở Đà Lạt thôi. Chuyện này tôi kể đi kể lại hàng chục lần. Có một cái tiệm beauty salon lớn nhất ở cái thành phố Đà Lạt mà tôi tìm mọi cách, từ cái là gửi cái lô, gửi email, gặp gỡ này nọ, tôi gặp 3 lần với cái người chủ ở đó và không đạt được cái hiệu quả, Thì sau đó tôi mới nhận được một cái cuộc điện thoại từ bạn Phát: chúc mừng bạn. Tiếng dưới của bạn Phát mới nói là anh Huy, anh ở trên đó anh gặp được dì của em, cô của em. Rồi cô của em ok, cho số, rồi cho số. Sau đó mình cũng hẹn rồi mình tới. Khi mình tới, đó là cái tiệm mà mình đã gặp 3 lần trước mà không đạt được kết quả, và cũng là cái người cô đó thôi. Đó. Chỉ có khác chỗ là lần trước mình xưng chị, lần này mình xưng bằng cô. Tại vì lần này mình đến tư cách là bạn của bé gì đó, bé Linh, bạn của bé Linh như thế. Ok, bé Linh đó, khi mà mình ngồi mình nói chuyện với cái người cô này đó, tức là mình nói chuyện về kinh doanh đó, thì cổ rất là nghe. Bởi vì lần này mình đến đó, thì mình không phải là người lạ, mà mình đến đó, thì mình là bạn của bé Linh, là cháu ruột của cổ. Và cái thứ hai nữa là cổ đã dùng qua cái sản phẩm rồi. Lần trước cổ chưa có dùng sản phẩm, thành ra cổ không có dám để mà phân phối cái nhãn hàng lạ. Tại vì trước giờ cổ chưa phân phối nhãn hàng này, cổ sợ ảnh hưởng uy tín. Các chị có biết một cái người đi vào tiệm của cổ làm cái đầu á, 1 triệu mấy 2 triệu là chuyện bình thường, là cái nơi mà chỉ có những người mà có tiền ở Đà Lạt mới vào thôi. Nhưng mà cậu không dám kinh doanh là tại vì cái nhãn hàng này cậu chưa bao giờ làm, hay có lạ lắm. Nhưng mà lần này thì bé Linh khác nha, bé Linh gửi cái sản phẩm về, gửi catalog về, xong mình thấy dễ thương lắm. Trên catalog này có những cái tờ stick dán nhỏ vô, nước hoa mới nè, cô nhớ xài nha. Rồi cái này, dòng này mới nè, cô bán được lắm đó. Dán từng cái sticker nhỏ như này nè, dễ thương lắm. Mình thấy cái đó rồi. Đó. Mình nói chuyện và cái người cô này ok, rất là thích thú. Một người bạn thân của cái cô đó cũng là khách hàng tri kỷ của cái tiệm đó đi vô. Người này bắt đầu vô ngồi nói chuyện với mình ghê gớm lắm, bắt đầu một bên tay hỏi làm bao nhiêu rồi sao đó. Tôi cũng mở hệ thống rồi mở cái thu nhập này nọ ra. Người đó là một cái làm bên Amway và đã có một cái chức danh nhất định ở Amway, và người đó mà cái chức danh ngang tôi ở bên Oriflame. Và sau đó thì ngồi nói chuyện nói chà, còn này xui quá ha, tự nhiên vô cái gặp một cái công ty đối thủ cạnh tranh nữa, nên là chắc là khó kiếm một cái người cô ở đây. Nhưng mà các chị biết có một cái phản ứng rất là cơ bản, đó là cái người cô này đó cũng được cái người kia mời về cái kinh doanh bên kia rồi, nhưng mà người cô đó thì khẳng định rất là rõ ràng, nói là tôi thấy cái này thực tế nè, tôi thấy cái này được nè, tôi thấy cái này nó thực tế, cái này được. Rồi nói là cô quên tên gì nè, đó như tôi thấy là cái kia thì nó không có thực tế lắm, cái này tôi thấy thực tế là tôi thấy được nè, rồi tôi xài cái này. Hồi nữa cái người bên kia đó làm ăn quay qua đầu quay lại cái thằng Oriflame này xài cái trang điểm được lắm, tức là ngồi tám với mình luôn, nói với mình về cái này luôn. Và cuối cùng đó thì cái người cô có nói là nhưng mà cô nghĩ là nếu mà làm vậy thì chắc cô phải mua hàng về đó, chứ bây giờ nếu mà đợi hàng mà chuyển lên Đà Lạt thì nó lâu lắm, nó rắc rối lắm. Cô định 100 triệu đủ không? Cô làm gì mà mua dữ vậy? Đó là chia sẻ thực tế với mới được rồi. Cô làm gì mua dữ vậy? Nếu mà cô muốn á thì cô mua chừng chục triệu là được rồi. Tại vì cái tâm lý của những cái người mà người ta làm lớn đó, người ta quen cái vấn đề, người ta đầu tư người ta làm. Đó. Đối với người ta cái chuyện đầu tư, bị thẩm người ta không lo, tại vì đầu tư thế nào người ta cũng ra được hàng. Người ta sẵn sàng người ta đầu tư đến như vậy luôn. Đó, thì mình nói vậy thôi, rồi đầu tư nhiêu đó thôi. Rồi. Đó, thì cổ sẽ quyết định đó là cổ làm cái kinh doanh Oriflame.
Và các anh chị thấy đó, bé Linh là một sinh viên rất bình thường. Các anh chị thấy mà, bé Linh là một sinh viên rất bình thường. Nhưng mà cái mối quan hệ của bé Linh đó đã mở ra một cái thị trường rất là lớn, mà phải nói là có thể là từ cái thị trường này mình có thể là làm luôn cả thị trường Đà Lạt. Từ cái chỗ này làm cái thị trường Đà Lạt. Tại vì hầu hết là những người có tiền đang xài dòng CG của bà cô đó bán, bà cô đó cực kỳ tâm đắc CG và chỉ bán CG thôi. Đó, thì đây chính là cái minh chứng các anh chị thấy đó, là đằng sau Room 3 sẽ là một cái bộ bài. Cho nên có thể các anh chị tuyển một người không có tiềm năng, nhưng mà những mối quan hệ của họ có thể tiềm năng. Thành ra đừng bỏ qua những mối quan hệ của họ. Ok, và đó là những cái nguyên tắc mình muốn chia sẻ với các bạn. Đó là cái kết thúc của cái chương trình ngày hôm nay. Rất mong gặp các anh chị những buổi sau.